cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. 30 Tết và nỗi ám ảnh quỷ đòi mạng. Nam trở về làng Đông Bình, Phú Yên vào chiều 29 Tết. Làng quê vắng lặng hơn anh tưởng tượng, không có tiếng pháo, không có trẻ con nô đùa. Những cánh cửa đóng chặt, chỉ có vài người già lom khom nhìn anh với ánh mắt e dè rồi lặng lẽ quay đi. Đêm đó, khi Nam ngồi bên mâm cơm với gia đình, bà Tám, người hàng xóm sống gần nhà, ghé sang, giọng khàn đặc. Cháu về đúng lúc rồi, nhưng đừng ra ngoài sau giờ tí. Nam chỉ cười nhạt, cho rằng bà già chỉ đang dọa dẫm. Nhưng đến đêm, khi gió rít lên từng cơn qua khe cửa, anh nghe thấy tiếng bước chân lạo xạo trên sân gạch. Nhìn qua khe cửa sổ, Nam thấy một cái bóng ảo đứng trước cổng, đôi mắt đỏ rực như lửa. Khi Nam định mở cửa, mẹ anh chộp lấy tay, thì thào run rẩy. Nghe thấy tiếng gọi thì mặc kệ, đừng bao giờ quay lại. Nam không ngủ được. Gần nửa đêm, em gái anh, Hà, đột nhiên mở mắt, bước ra sân trong trạng thái mộng du. Cô thì thào điều gì đó rồi đi thẳng về phía rừng trúc cuối làng. Nam vội chạy theo. Gió rét căm căm, tiếng chuông chùa vang vọng từ xa. Đột nhiên, giữa rừng trúc, Nam thấy Hà đứng bất động trước một cái giếng cổ, miệng liên tục lẩm bẩm. Trả mạng cho tao, 30 năm, đến lúc rồi. Bất thình lình, từ dưới giếng vang lên tiếng rên rỉ, từng bàn tay gầy guộc thò lên bám lấy miệng giếng. Nam sững người, đôi chân như cứng lại. Chưa kịp làm gì, một luồng gió lạnh buốt ập đến, kéo Hà thẳng xuống giếng. Nam lao tới, nhưng đôi mắt đỏ rực kia lại xuất hiện ngay sau lưng, thì thầm bên tai anh. Đến lượt ngươi rồi. Hoảng loạn, Nam kéo Hà trở lại. Cả hai chạy về nhà, tiếng cười ghê rợn vang lên khắp lối đi. Đêm 30 Tết, lời nguyền vẫn chưa buông tha làng Đông Bình. Nam ngồi thở dốc sau khi kéo được Hà về nhà. Cô em gái vẫn còn run rẩy, ánh mắt thất thần, miệng lẩm bẩm những câu vô nghĩa. Mẹ anh run rẩy châm nén nhang lên bàn thờ tổ tiên, cầu khấn liên hồi. Từ ngoài cửa sổ, những tiếng gõ cửa khẽ vang lên đều đặn, 3 tiếng một lần. Bà Tám đột ngột xuất hiện, khuôn mặt tái mét. Chúng nó biết rồi. Lời nguyền chưa kết thúc đâu. Nam không tin vào những điều kỳ quái, nhưng những chuyện xảy ra đã vượt ngoài sự hiểu biết của anh. Đêm 30 Tết, cả làng như chìm vào sự im lặng đáng sợ. Từ ngoài sân, cơn gió lạnh quét qua, mang theo một mùi hương nồng nặc, mùi máu tanh. Đèn dầu trên bàn thờ bất ngờ tắt phụt, căn nhà chìm trong bóng tối. Nam lần theo ánh sáng lờ mờ từ bếp, chợt giật mình khi thấy bóng Hà đứng lặng lẽ giữa sân. Mái tóc dài rũ rượi che kín khuôn mặt. Khi Nam vừa đặt tay lên vai Hà, cô quay lại, nhưng khuôn mặt không còn là của em gái anh nữa. Đó là một gương mặt trắng bệch, đôi mắt đen sâu hắm, miệng nhếch lên nụ cười ma quái. Một giọng nói khàn khàn thoát ra từ cổ họng cô. Ngươi đã quay lại rồi, sẵn sàng chưa? Nam lùi lại, tim đập loạn xạ. Đột nhiên Hà lao đến, bàn tay gầy guộc siết chặt lấy cổ anh. Nam vùng vẫy, ngã nhào xuống đất, ngước lên và thấy hàng chục bóng người lờ mờ đứng lặng lẽ quanh sân. Đôi mắt họ đỏ rực, yên lặng quan sát anh. Những tiếng rì rầm vang lên trong không khí lạnh lẽo. 30 năm, một mạng đổi một mạng. Nam gào lên, cố kéo Hà vào nhà, nhưng bàn tay cô lạnh toát như băng giá, cơ thể cứng đờ như tượng đá. Từ phía xa, tiếng chuông chùa lại vang lên, từng hồi dài đầy ám ảnh. Đúng lúc ấy, bà Tám chạy đến, rải một nắm gạo muối khắp sân, miệng lẩm bẩm thần chú. Đám bóng đen khẽ lùi lại, rồi tan biến vào màn đêm. Hà ngã gục xuống, hơi thở yếu ớt. Bà Tám quay sang Nam, giọng trầm đục. Còn một đêm nữa. Nếu không tìm ra kẻ gây oán, sáng mai sẽ có người phải chết. Nam cảm thấy một nỗi sợ hãi dâng lên tận cổ. Anh đã trở về làng quá muộn. Sau những gì xảy ra, Nam không thể chợp mắt. Anh ngồi co ro bên bếp lửa, đôi mắt đăm đăm nhìn vào ngọn lửa chập chờn, trong đầu đầy những câu hỏi. Ngoài kia, gió vẫn rít từng cơn, mang theo tiếng thì thầm văng vẳng giữa đêm khuya. Đột nhiên, một tiếng cạch cạch vang lên từ góc nhà. Nam quay phát lại, tim đập thình thịch. Trên vách gỗ, một vệt tay loang lổ máu tươi từ từ hiện ra, những ngón tay dài ngoãng cào cấu để lại dấu vết rợn người. Nam run rẩy tiến lại, chạm vào vết máu thì bỗng nhiên cửa sổ bật tung. Một cơn gió lạnh lùa vào, mang theo tiếng cười khanh khách đầy ghê rợn. Chưa kịp định thần, Nam nghe tiếng bước chân nặng nề vang lên ngoài hành lang. Mỗi bước đi đều chậm rãi, kéo lê như ai đó đang lết qua sân. Nam dõi theo qua khe cửa và chết lặng khi thấy một bóng người mặc áo dài trắng rách nát, tóc xõa che kín mặt, đang đứng lặng trước cổng. Cái bóng từ từ ngẩng đầu để lộ khuôn mặt thối rữa.
đôi mắt trắng dã, miệng rỉ máu, thì thầm trong đêm. Đến lượt ngươi. Nam lùi lại, tay nắm chặt con dao bên bếp lò. Nhưng ngay lúc đó, Hà lại bước ra, ánh mắt vô hồn, hướng thẳng về phía cánh cổng đang mở. Nam lao đến kéo cô lại, nhưng một lực vô hình đẩy anh văng ra sàn. Căn nhà rung lên bần bật, tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này dồn dập hơn. Bà Tám đột ngột xuất hiện, rải bột màu trắng quanh nhà và quát lớn. Đừng mở cửa, nó chưa lấy được mạng ai đâu. Cánh cửa rung lên dữ dội, những bàn tay tím tái thò qua khe cửa, cào cấu điên cuồng. Nam ôm chặt lấy Hà, mồ hôi vã ra như tắm. Trong khoảnh khắc, anh nghe thấy tiếng thì thầm bên tai. Đêm nay, ngươi phải chết chính là ngươi. Nam nhìn sang Hà, đôi mắt cô bỗng nhiên đỏ ngầu, miệng nhếch lên một nụ cười kỳ dị. Nam thét lên, mọi thứ xung quanh tối sầm lại. Đêm 30 Tết, nỗi ám ảnh ngày càng siết chặt. Nam bừng tỉnh, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng trên trán. Căn nhà chìm trong bóng tối, chỉ còn ánh đèn dầu leo lét lập lòe trên bàn thờ. Hà đang ngủ, nhưng hơi thở dồn dập bất thường. Bà Tám ngồi thu lu ở góc nhà, miệng lẩm bẩm những câu thần chú khó hiểu. Bên ngoài, tiếng côn trùng bỗng im bặt. Một luồng hơi lạnh tràn vào, mang theo mùi hôi thối nồng nặc. Nam cảm giác như có ai đó đứng bên ngoài cửa sổ. Anh từ từ quay đầu, tim đập thình thịch. Một khuôn mặt trắng bệch, méo mó, với đôi mắt đỏ quạch đang dán sát vào cửa kính, nhìn chằm chằm vào trong nhà. Đôi môi thâm tím mấp máy từng tiếng rời rạc. Trả mạng lại cho tao. Nam lùi lại, tay với lấy cây đèn dầu, nhưng ánh sáng bỗng vụt tắt. Từ trong bóng tối, một bàn tay lạnh ngắt đột nhiên chộp lấy chân anh. Nam hét lên, cố vùng vẫy, nhưng càng giãy giụa, bàn tay càng siết chặt. Một giọng nói rợn người vang lên từ dưới sàn nhà. Ngươi là hậu duệ của kẻ phản bội, số phận ngươi đã được định đoạt. Nam kinh hoàng nhìn xuống, dưới khe sàn gỗ, một cặp mắt sâu hoắm đang nhìn chằm chằm vào anh. Bỗng nhiên, một vật gì đó từ trong bóng tối trườn ra. Một bóng đen gầy guộc, làn da nhăn nheo, từng móng tay dài ngoẵng cào xé sàn gỗ kêu ken két. Bà Tám quát lớn, ném một nắm gạo muối về phía cái bóng. Nó rú lên một tiếng chói tai rồi tan biến vào khoảng không. Nhưng những tiếng thì thầm vẫn vang vọng khắp căn nhà. Đêm nay, mạng đổi mạng. Nam nhìn về phía Hà, cô vẫn nằm bất động, nhưng nước mắt trào ra, miệng liên tục lặp lại. Chạy đi, anh ơi. Bà Tám kéo Nam lại, thì thào trong tuyệt vọng. Không thể trốn được nữa rồi. Chỉ có một cách duy nhất, tìm ra hài cốt kẻ oan khuất và thiêu hủy trước khi trời sáng. Nam nhìn ra cửa sổ. Trong màn sương dày đặc, những bóng người mờ ảo đang lướt qua lướt lại, chờ đợi giây phút cuối cùng. Đêm 30 Tết, thời gian không còn nhiều. Nam cầm chặt cây đèn pin run rẩy bước ra sân. Bên cạnh là bà Tám với chiếc bọc vải đỏ đựng đầy nhang muối và bùa chú. Màn đêm dày đặc bao trùm khắp làng. Những làn sương mờ ảo cuộn quanh như những bàn tay vô hình bấu víu lấy từng hơi thở của họ. Mỗi bước chân đều khiến sỏi đá vang lên lạo xạo. Nhưng đâu đó, giữa làn gió rét, Nam nghe thấy tiếng thở dốc. Từ phía giếng cổ cuối làng, một làn khói trắng bốc lên, tạo thành hình hài một người đàn bà tóc tai rũ rượi, đôi mắt đỏ rực căm hờn. Tiếng rên rỉ kéo dài như một bản án vọng lại từ quá khứ. Họ đã giết tao, trả mạng lại đây, đổi mạng, đổi mạng. Bất ngờ, mặt nước giếng sủi bọt, rồi từng cánh tay xương sẩu vươn lên, mò mẫm trên miệng giếng. Nam thở hổn hển, kéo bà Tám lùi lại, nhưng những chiếc bóng từ các ngôi nhà xung quanh đang lặng lẽ tiến về phía họ. Những khuôn mặt nhợt nhạt, hốc mắt đen sâu, mồm lẩm bẩm như bị thôi miên. Bà Tám nhanh chóng rải muối xung quanh hai người, rồi đốt nén nhang cắm xuống đất. Một cơn gió lạnh thổi qua, lửa nhang bùng lên thành một màu xanh ma quái. Đúng lúc ấy, từ trong giếng vang lên tiếng gào thét kinh hoàng, một bóng người lao thẳng lên mặt đất, là một người đàn ông với gương mặt đầy máu, khuôn mặt vặn vẹo vì đau đớn. Nam nhận ra, đó chính là ông nội anh. Chính ông sao? Nam lắp bắp trong khi bóng ma khẽ gật đầu, giọng nói yếu ớt nhưng đầy căm hận. Gia đình mày đã phản bội tao, hãy đào lên, kẻ đã giết tao vẫn còn trong ngôi nhà đó. Trời đất như sụp đổ trước mắt Nam. Anh nhìn bà Tám, khuôn mặt bà tái nhợt thì thầm. Họ đã phong ấn oan hồn dưới giếng, nhưng mọi thứ đã bị phá vỡ. Không còn thời gian để suy nghĩ, Nam lao đến giếng, dùng cuốc xẻng bới lớp đất xung quanh. Ngay khi lớp đất cuối cùng được đào lên, một bộ hài cốt rơi xuống. Bỗng dưng một cơn gió dữ dội thổi qua, những bóng ma la hét gào rú rồi tan biến dần vào hư vô. Nhưng khi tưởng rằng mọi thứ đã kết thúc, Nam bỗng rùng mình khi thấy từ dưới giếng một bàn tay khác vẫn đang trồi lên.
và họ vẫn chưa dừng lại. Nam thở hổn hển, mồ hôi lạnh túa ra khi nhìn thấy bàn tay xương xẩu từ giếng cổ đang chậm rãi trồi lên. Từng ngón tay đen thẫm, nhầy nhụa, khẽ cào lên thành giếng phát ra âm thanh ghê rợn. Bà Tám hét lên, chạy đi Nam, thứ này không thuộc về dương gian. Nhưng đôi chân Nam như bị đóng chặt xuống đất. Từ đáy giếng, một khuôn mặt thối rữa ló ra, đôi mắt trống rỗng nhìn anh chằm chằm. Miệng nó từ từ mở rộng, phát ra giọng nói rít lên từng chữ. Ngươi đã đánh thức ta. Bất thình lình, một luồng hơi lạnh phả thẳng vào mặt Nam. Toàn thân anh cứng đờ, xung quanh không gian như xoay chuyển, mọi thứ trở nên mờ ảo. Trong cơn choáng váng, anh thấy cảnh tượng khủng khiếp hiện ra. Một đám đông mặc áo tang, gương mặt vô hồn đứng quanh giếng. Ai nấy đều cúi đầu, miệng liên tục lẩm bẩm. Đổi mạng, đổi mạng. Nam giật bắn mình khi nghe tiếng khóc thút thít vang lên sau lưng. Anh quay lại và chết lặng. Hà đang đứng đó, ánh mắt trắng dã vô hồn, đôi tay duỗi thõng, miệng không ngừng lặp đi lặp lại. Cứu em, đừng để nó lấy mạng em. Cùng lúc đó, những bóng đen bắt đầu lết ra từ các góc khuất quanh sân nhà. Chúng không còn là những ảo ảnh mờ nhạt nữa, mà là những hình hài rõ ràng, da thịt nứt nẻ, bốc lên mùi hôi tanh nồng nặc. Một bóng người cao lớn xuất hiện sau lưng Hà. Bàn tay đen ngòm chộp lấy vai cô. Hà hét lên thất thanh, rồi gục xuống. Nam hoảng loạn lao đến, nhưng một bàn tay vô hình kéo anh giật lùi về sau. Cơ thể anh cứng đờ, không thể cử động. Tiếng cười khàn khàn vang vọng trong không khí. Bóng đen to lớn thì thầm sát tai anh. Đừng hòng trốn thoát. Một mạng đổi một mạng. Bà Tám run rẩy ném một lá bùa lên trán Nam, khiến anh choàng tỉnh. Bà kéo anh đứng dậy, gấp gáp nói, phải chôn lại hài cốt trước khi chúng chiếm lấy linh hồn người sống. Nhưng khi cả hai quay lại giếng cổ, họ sững sờ. Hài cốt đã biến mất, và trên mặt nước một bóng người đang dần hiện rõ. Nam chết lặng khi nhìn xuống giếng. Trên mặt nước đen ngòm, một khuôn mặt trắng bệch dần dần hiện ra. Đôi mắt vô hồn mở to, miệng ngoác rộng như đang cười. Gương mặt ấy chính là Nam. Không thể nào. Nam lùi lại, tim đập loạn xạ. Nhưng khuôn mặt dưới giếng vẫn không rời mắt khỏi anh. Từng giọt nước nhỏ xuống vang vọng trong màn đêm tĩnh mịch. Đột nhiên nó thì thầm, ngươi là ta. Bà Tám lập tức ném một nắm muối xuống giếng, miệng niệm thần chú. Mặt nước lập tức sôi sục. Những bàn tay đen đúa vươn lên từ đáy giếng, cố kéo khuôn mặt kia trở lại. Nhưng trước khi biến mất, cái bóng dưới nước vẫn kịp nở một nụ cười nham hiểm. Hà bỗng giật mình tỉnh dậy, đôi mắt đỏ hoe nhìn Nam đầy sợ hãi. Anh ơi, có ai đó đang đứng sau lưng anh. Nam cảm giác một hơi lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Anh quay phắt lại và thấy một cái bóng cao lớn đứng ngay sát mình. Đó là một người đàn ông mặc áo dài đen, khuôn mặt hốc hác, đôi mắt đen sâu hun hút, bàn tay gầy guộc đưa lên chạm vào trán Nam. Lập tức, một loạt hình ảnh chớp nhoáng hiện lên trong đầu anh. Cảnh một người đàn ông bị trói, bị ném xuống giếng giữa đêm giao thừa, máu nhuộm đỏ mặt nước. Giọng nói của bà Tám vang lên kéo Nam về thực tại. Chính hắn là kẻ đã bị giết oan, hồn không siêu thoát nên quay về đòi mạng. Nam chưa kịp phản ứng thì một cơn gió lạnh thốc vào, khiến ngọn đèn bão trên tay anh vụt tắt. Căn nhà rung lên bần bật, cánh cửa sổ bật tung, gió cuốn theo những tiếng rên rỉ não nề. Đổi mạng, đến lúc rồi. Bỗng nhiên Hà ôm đầu hét lên đau đớn, cơ thể cô run rẩy dữ dội, hai mắt trợn ngược như bị ai đó điều khiển. Giọng cô méo mó, đầy oán hận. Chính các người đã chôn ta xuống đây, giờ đến lượt các người. Nam hoảng loạn ôm lấy Hà, nhưng cơ thể cô lạnh ngắt. Bà Tám vội vã vẽ bùa lên trán Hà, nhưng lá bùa vừa chạm vào đã cháy xém thành tro bụi. Một tiếng cười ghê rợn vang lên. Màn đêm bao trùm lấy họ, và từ trong giếng, một bóng đen chậm rãi bò ra. Nam hoảng sợ lùi dần khi bóng đen từ giếng cổ đang chậm rãi bò ra. Nó không còn mờ ảo nữa, mà hiện rõ từng đường nét rợn người. Một cơ thể ướt đẫm, mái tóc dài rũ rượi che khuất khuôn mặt trắng bệch, với đôi mắt đen ngòm sâu thẳm. Mùi tanh tưởi bốc lên nồng nặc, làm Nam muốn nôn mửa. Bóng đen bỗng bật lên, lao thẳng về phía Nam. Trong khoảnh khắc kinh hoàng, bà Tám hét lớn, tung một nắm gạo nếp pha máu gà lên người nó. Bóng đen gào rú thảm thiết, cơ thể quằn quại như bị thiêu đốt, rồi tan biến thành làn khói mờ. Nhưng chưa kịp thở phào, một loạt tiếng gõ cửa dồn dập vang lên từ trong nhà. Cốc, cốc, cốc. Nam nuốt nước bọt, bàn tay run run mở hé cánh cửa. Ngoài sân, một người phụ nữ mặc áo dài đỏ đứng lặng lẽ, mái tóc dài phủ kín gương mặt. Giọng nói của bà ta thì thào, trả mạng cho tao. Bà Tám tái mặt kéo Nam lùi lại thì thầm,
Là bà Thảo, người đã mất tích năm đó, hồn bà ấy bị nhốt ở đây. Cửa đột ngột bật tung, một luồng gió lạnh ào vào làm tắt hết đèn đóm. Hà lại gào lên, cơ thể co giật dữ dội. Trên trán cô xuất hiện những vệt máu loang lổ như ai đó đang khắc chữ. Nam hoảng loạn soi đèn pin, 4 chữ rõ ràng hiện ra: đổi máng đêm giao thừa. Hà đột nhiên ngồi bật dậy, đôi mắt trắng dã nhìn Nam. Giọng nói không còn là của cô mà là giọng của một người đàn bà uất hận. Tao chết oan, giờ tao phải có người thay thế. Cùng lúc đó, những bàn tay lạnh lẽo thò ra từ dưới sàn nhà, cố kéo Nam xuống. Anh vùng vẫy hét lên tuyệt vọng. Bà Tám lập tức vạch một vòng tròn bằng phấn trắng quanh họ, niệm thần chú liên hồi. Tiếng gào rú vang dội khắp căn nhà, những bóng đen giãy giụa trong tuyệt vọng rồi dần tan biến. Khi mọi thứ dần lắng xuống, Hà ngất đi trên nền nhà lạnh lẽo. Nhưng bên ngoài, giếng cổ vẫn gợn sóng, và từ đó một giọng cười lanh lảnh đầy ma quái vọng lên. Chưa, hết, đâu? Nam ngồi thừ trên nền đất, hai tay vẫn ôm lấy Hà. Trái tim anh đập thình thịch, cảm giác lạnh lẽo không chịu buông tha. Mặc dù những bóng ma đã biến mất, nhưng không khí trong căn nhà vẫn nặng nề, như bị bao trùm bởi một sức mạnh vô hình. Hà vẫn mê man, miệng lẩm bẩm những câu nói không đầu không cuối. Đột nhiên, một tiếng gõ nhẹ vang lên từ phía cửa sổ. Nam quay lại, đôi mắt anh mở to, bởi ngoài cửa sổ, một hình bóng mờ ảo đang đứng nhìn chằm chằm vào anh. Đó là một đứa trẻ nhỏ, tóc rối bù, gương mặt trắng bệch với đôi mắt đen như đá. Nó không nói lời nào, chỉ đứng im như một bức tượng. Nam cảm giác có gì đó rất sai. Anh chạy lại gần cửa, nhưng trước khi anh kịp mở, bóng đen đó đã biến mất. Cả căn nhà chợt rung lên mạnh mẽ, như bị một cơn bão vô hình tấn công. Tiếng cười khàn khàn vang lên, mang theo sự điên cuồng và tàn ác. Ngươi nghĩ có thể thoát khỏi ta sao? Giọng nói là của một người đàn ông, nhưng lại không phải là giọng của ai mà Nam từng biết. Nó vang vọng khắp không gian như một lời nguyền. Nam quay cuồng, cố gắng tìm kiếm sự giải thích trong màn đêm. Đột nhiên, một bóng đen to lớn xuất hiện từ trong phòng khách, đôi mắt đỏ rực sáng lên như hai ngọn lửa. Chưa bao giờ ngươi có thể trốn chạy. Nam hét lên, chạy vội về phía cửa chính, nhưng khi anh mở cửa ra, bóng tối ngoài trời dường như cuốn anh lại. Mặt đất dưới chân anh chao đảo, rồi bỗng chốc một lỗ hổng lớn xuất hiện, nuốt chửng Nam và Hà vào trong. Đám đất đá bắn tung tóe, và trong khoảnh khắc ấy, Nam nhìn thấy những bàn tay từ dưới đất vươn lên, gào thét kéo họ xuống. Đổi mạng, đổi mạng. Đột nhiên, một tia sáng mạnh mẽ chiếu vào từ trên cao. Nam ngước lên, và trước mắt anh là một hình bóng mờ ảo, đứng trên cao nhìn xuống họ. Đó là một người phụ nữ, tay cầm một thanh kiếm sáng loáng, miệng cười bí ẩn. Đã đến lúc. Nam không thể tin vào những gì mình vừa thấy. Những bàn tay dưới đất kéo họ xuống, cơ thể anh dường như mất đi mọi cảm giác, chỉ có bóng tối bao trùm. Tuy nhiên, tia sáng chói lòa từ trên cao dần dần mở ra một con đường sáng rực. Cả Nam và Hà bị cuốn vào luồng ánh sáng ấy, và trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, họ thấy mình lơ lửng trong không gian huyền bí. Bỗng nhiên, đất đai xung quanh họ vỡ tung, và Nam rơi vào một không gian khác, nơi mà không gian và thời gian dường như không tồn tại. Lơ lửng trong không khí là những chiếc bóng mờ ảo, chúng cười khúc khích, rồi dần dần hiện ra, mỗi bóng đều mang một hình dáng kỳ quái và khủng khiếp. Một bóng đen khổng lồ tiến lên, khuôn mặt nhăn nheo và đôi mắt đỏ rực đầy oán hận. Nó không phải là một bóng ma bình thường. Khi nó lên tiếng, giọng nói vang vọng trong không gian tĩnh lặng, giống như hàng nghìn lời nguyền đồng thời buông xuống. Ngươi không thể thoát, mạng của ngươi đã bị đánh đổi từ lâu rồi. Nam cảm giác như trái tim mình muốn ngừng đập. Mọi chuyện bắt đầu sáng tỏ. Hóa ra sự kiện này không phải là ngẫu nhiên. Những linh hồn trong căn nhà, những bóng ma từng được giải thoát, chúng đang quay lại để đòi lại cái giá phải trả. Không chỉ có bóng ma của người đàn ông đã bị giết oan, mà còn những linh hồn khác bị chôn vùi dưới đất, trong những ngôi mộ vô danh. Ngay khi Nam còn chưa kịp phản ứng, bóng đen kia vươn tay ra chộp lấy cổ anh. Cơ thể Nam bị siết chặt, nhưng trong khoảnh khắc cuối cùng, một tia sáng xanh lam lóe lên, chiếu thẳng vào bóng ma. Cả không gian xung quanh như bị xé toạc, và một tiếng thét dữ dội vang lên, đánh bật bóng ma ra khỏi Nam. Hà vẫn mê man, nhưng không khí trong không gian dần dần ấm lên. Những bóng ma biến mất, chỉ còn lại một đống tro tàn vương vãi quanh họ. Nam không kịp thở phào vì tiếng cười quái dị lại vang lên từ trong bóng tối. Giọng nói lạnh lùng lại cất lên. Lũ chúng mày, chưa bao giờ thoát khỏi số phận.
Ánh sáng yếu ớt cuối cùng vụt tắt, chỉ còn lại bóng tối vô tận bao phủ. Nam cảm thấy mình đang bị rút vào một vũ trụ khác, nơi không có không gian, không có thời gian. Chỉ có sự tĩnh mịch vây quanh và sự sợ hãi ngày càng lớn trong lòng anh. Hà vẫn mê man trong tay anh, nhưng một sự lạnh lẽo lạ thường đang lan ra từ cơ thể cô. Một âm thanh nhẹ nhàng nhưng đầy đe dọa vang lên từ xa, như tiếng thì thầm của một linh hồn đang lẩn khuất trong bóng tối. Chạy đi, hoặc chết trong đau đớn. Nam quay lại, và ngay trước mắt anh, một cánh cửa lớn đột ngột xuất hiện trong không gian mịt mù, phát ra ánh sáng xanh nhạt như những ngọn đèn trong đêm tối. Cánh cửa mở ra, và một cảm giác kỳ lạ bao trùm lấy anh. Anh không thể cưỡng lại được, bước về phía nó, cảm giác như có một lực hút vô hình kéo anh đi. Khi Nam tiến gần hơn, một luồng khí lạnh ngắt tràn vào từ cánh cửa, khiến anh rùng mình. Anh cẩn thận đưa tay ra và chạm vào mặt cánh cửa, nhưng ngay lúc đó một cơn gió mạnh cuốn đến, và hình bóng của một người đàn bà xuất hiện ngay sau lưng anh. Tóc dài phủ xuống, mắt đen kịt, gương mặt méo mó như một vết nứt trên bức tường tâm linh. Ngươi không thể đi qua được đâu, linh hồn ngươi đã bị ràng buộc. Cánh cửa đột ngột đóng lại, và Nam cảm nhận được một sức mạnh cực kỳ mạnh mẽ như đang bao phủ quanh mình. Anh quay lại nhìn, chỉ thấy những hình bóng mờ ảo xuất hiện từ trong bóng tối, từng cái đầu với những đôi mắt vô hồn, lặng lẽ di chuyển về phía anh. Nam nhận ra rằng đây chính là những linh hồn chưa được siêu thoát. Những linh hồn này đã bị giam cầm trong không gian này, chờ đợi sự trả thù. Những bóng ma bắt đầu đuổi theo anh, kéo anh vào trong bóng tối, và những tiếng hét đau đớn vọng lên từ khắp nơi, càng lúc càng lớn hơn. Ngay lúc tuyệt vọng nhất, Nam nhìn thấy Hà mở mắt. Đôi mắt cô không còn bình thường nữa, thay vào đó là một ánh sáng đỏ rực. Hà đứng dậy, miệng lầm những câu thần chú, và một sức mạnh lạ kỳ tràn vào cơ thể Nam. Một giọng nói vang lên trong tâm trí anh. Chúng ta không thể trốn thoát, nhưng có thể chiến đấu. Hà đột nhiên vung tay, tạo ra một vòng ánh sáng mạnh mẽ, chặn lại các linh hồn. Nhưng đó chỉ là tạm thời, và cánh cửa ấy, dù có bị chặn lại, vẫn không ngừng kêu gọi họ tiến vào. Ngay khi ánh sáng từ vòng bảo vệ của Hà dần phai đi, những bóng ma lại bắt đầu dồn về phía họ. Cơn lạnh buốt trong không khí khiến Nam và Hà cảm thấy như thể mình đang rơi vào một hố sâu không đáy. Những bóng ma này không chỉ có hình dáng con người, mà còn mang trong mình những hình thù kỳ quái, khuôn mặt méo mó và ánh mắt chứa đầy thù hận. Như thể chúng đến từ một thế giới khác, nơi đau đớn và oán thù được kéo dài vĩnh viễn. Nam cảm nhận được sự suy yếu của vòng bảo vệ. Đột nhiên một tiếng rít vang lên, như có thứ gì đó đang xé nát không khí. Một bóng đen khổng lồ xuất hiện từ trong bóng tối. Đó là một con quái vật không rõ hình dạng, thân thể uốn cong và rực sáng với những vệt máu tươi. Giọng nói của nó như một tiếng rít của cơn ác mộng. Người đã đến lúc phải trả giá. Những linh hồn đã bị quên lãng, đã thức tỉnh. Nam không kịp suy nghĩ, chỉ có một phản xạ duy nhất: chạy. Anh kéo Hà, cố gắng chạy về phía cánh cửa ánh sáng, nhưng mỗi bước đi dường như càng làm họ xa cách hơn. Ánh sáng nơi cửa sắp tắt, và bóng ma khổng lồ ngày càng tiến gần hơn. Đột nhiên Hà quay lại, đôi mắt đỏ rực giờ trở nên sáng ngời. Cô nắm chặt tay Nam, miệng lẩm bẩm một câu thần chú cổ xưa mà Nam chưa từng nghe qua. Không khí xung quanh họ bỗng trở nên nặng nề, như có một luồng năng lượng kỳ lạ bao quanh họ. Cánh cửa ánh sáng mở rộng thêm, và trong khoảnh khắc ấy, Nam cảm nhận được một sức mạnh vô hình đang kéo họ lại gần hơn. Chúng ta không thể thoát, nhưng càng có thể mở cánh cửa này cho tất cả. Hà nói trong hơi thở gấp gáp, mặt cô toát lên vẻ quyết tâm. Cùng lúc đó, những bóng ma xung quanh bắt đầu thét lên đau đớn, như thể bị sức mạnh của Hà đẩy lùi. Những linh hồn gào thét, nhưng chúng không thể đến gần hơn. Hà tiếp tục tụng những câu thần chú, và khi câu cuối cùng vừa dứt, một ánh sáng chói chang bùng lên, cuốn lấy họ, kéo họ xuyên qua cánh cửa. Tuy nhiên, khi họ rơi vào một không gian khác, một tiếng cười quái dị vang lên trong không gian tối tăm, đầy sự đe dọa. Các ngươi chỉ mới bắt đầu thôi. Khi Nam và Hà rơi vào không gian mới, cảm giác lạnh lẽo và tĩnh mịch bao trùm. Họ đứng giữa một con đường dài bất tận, nơi ánh sáng duy nhất đến từ một ngọn đèn mờ ảo treo lơ lửng trên cao. Không gian xung quanh họ không có bóng dáng của sự sống, chỉ là một khoảng trống u ám, giống như một thế giới bị bỏ quên. Nam nhìn quanh, lòng cảm thấy bất an, cảm giác rằng họ không chỉ đang đối mặt với một thế lực siêu nhiên mạnh mẽ,
mà còn phải đối diện với một thử thách nguy hiểm hơn, một nơi không thể thoát ra. Hà vẫn đứng yên, mắt khép hờ, tay vẫn nắm chặt lấy tay Nam. Bỗng, một làn sóng lạnh lẽo lại tràn về phía họ, và từ xa, một âm thanh rền rĩ vang lên. Đây là nơi các linh hồn vất vưởng đến, và các ngươi sẽ không thể rời đi. Nam quay lại chỉ thấy một bóng đen đứng lặng lẽ phía sau họ, hơi thở lạnh lẽo như một làn sương. Bóng đen này mang hình dáng của một người đàn ông, nhưng khuôn mặt hắn bị che khuất bởi một chiếc mũ rộng và chiếc áo choàng đen, chỉ có đôi mắt đỏ rực phát sáng. Một cảm giác hãi hùng dâng lên trong Nam. Đây không phải là linh hồn bình thường, nó mang một sức mạnh vô hình, như thể đang điều khiển mọi thứ xung quanh. Ngươi là ai? Nam hỏi, giọng khàn đặc. Bóng đen cười khẽ, âm thanh như tiếng gió lùa qua khe cửa. Ta là người canh gác giữa hai thế giới, và những linh hồn lạc lối sẽ không bao giờ thoát khỏi đây. Ngay lúc đó, một tiếng động vang lên từ phía xa, như tiếng bước chân chậm rãi. Nam quay lại, chỉ thấy hàng nghìn bóng ma đang tiến dần về phía họ. Những linh hồn này không giống những bóng ma trước đây. Chúng đều mang hình dáng của những người đã chết trong đau đớn, gương mặt biến dạng vì nỗi oán thù, miệng lẩm bẩm những câu nguyền rủa không rõ ràng. Nam cảm nhận được một sức mạnh kỳ lạ đang hút dần năng lượng của anh và Hà. Cảm giác hoang mang và tuyệt vọng bao trùm. Một luồng sáng đột ngột xuất hiện, chiếu sáng mọi thứ xung quanh, và Hà bỗng dưng cất lời, chỉ có cách mở cánh cửa này để giải thoát tất cả. Nhưng khi Hà vừa bước đi, bóng đen liền lao đến, ngăn chặn họ với một lực mạnh mẽ, để lại một câu nói lạnh lùng: chạy đi nếu các ngươi muốn sống. Nhưng một lần nữa, cánh cửa không dễ dàng mở ra. Khi bóng đen ngăn cản bước đi của họ, Nam và Hà không còn lựa chọn nào khác ngoài đối mặt với sự đe dọa này. Hà, tay vẫn nắm chặt tay Nam, mắt cô sáng lên một tia quyết tâm. Cả hai bắt đầu lùi lại, nhưng bóng đen kia di chuyển nhanh chóng, chặn đường họ một lần nữa. Đôi mắt đỏ như lửa của hắn không rời khỏi họ, vẻ mặt hắn lạnh lùng và đầy ám ảnh. Ngươi không thể thoát, nơi này là nhà tù của những linh hồn lạc lối. Bóng đen nói, giọng nói như lưỡi dao sắc bén. Nam cảm nhận được một cơn đau đầu nhói lên, và hình ảnh những linh hồn đau đớn, những người đã chết vì sự bất công và oán thù, bỗng xuất hiện trong đầu anh. Những hình ảnh này không phải là sự tưởng tượng, mà là ký ức của những người đã bị giết oan trong quá khứ. Một trong những linh hồn ấy, một người đàn ông tóc bạc, tiến gần tới họ. Hắn ta chỉ vào Nam và nói, giọng run rẩy đầy căm hận: Ngươi chính là nguyên nhân, ngươi đã mở cánh cửa này, và giờ chúng ta phải trả giá. Nam không thể tin vào những gì mình đang nghe. Mỗi linh hồn đều kể lại một câu chuyện khác nhau về những hành vi sai trái đã dẫn đến cái chết của họ. Một người mẹ bị giết cùng con mình vì một mưu đồ ác độc. Một cô gái trẻ bị sát hại vì lòng tham. Những lời kể đầy bi thương và uất hận như muốn đổ xuống Nam, khiến anh cảm thấy như thể anh là kẻ có tội. Hà bắt đầu lẩm bẩm một câu thần chú, nhưng một lực vô hình từ bóng đen kia ngăn chặn cô. Bóng đen bỗng nhiên bật cười, tiếng cười vang vọng khắp không gian. Lũ các ngươi không thể thay đổi được gì. Thế giới này đã bị chôn vùi và các ngươi sẽ không bao giờ thoát khỏi vòng xoáy này. Ngay khi hắn dứt lời, một ánh sáng chói mắt xuất hiện, chiếu sáng cả không gian u ám này. Một luồng ánh sáng từ xa dần dần kéo về phía Nam và Hà. Dưới sự dẫn dắt của ánh sáng, những linh hồn vỡ vụn, tiêu tan trong không khí. Nhưng bóng đen kia vẫn đứng đó, như thể không bị ảnh hưởng bởi luồng sáng kỳ lạ. Bóng đen thét lên, sức mạnh của hắn dường như không thể bị đánh bại. Tuy nhiên, Hà bước lên, tay cô nâng lên và một ánh sáng rực rỡ từ trong tay cô tỏa ra. Cảm giác như mọi thứ xung quanh bị xé toạc, không gian này dần dần biến mất. Nhưng trước khi cánh cửa hoàn toàn mở ra, Nam nghe thấy một tiếng thét lạnh lùng từ bóng đen. Các ngươi chưa thoát được đâu, sẽ có sự trả giá. Cánh cửa từ từ khép lại và bóng tối lại một lần nữa bao phủ mọi thứ. Khi cánh cửa cuối cùng đóng lại, Nam và Hà bỗng thấy mình đứng giữa một cảnh vật quen thuộc, nhưng lại đầy mờ ảo. Đó là ngôi nhà mà họ đã rời khỏi từ rất lâu, nơi những bí mật đã chôn vùi trong bóng tối. Mọi thứ đều trông như cũ, nhưng không khí lại lạnh lẽo và đặc biệt nặng nề. Nam cảm nhận được sự thay đổi trong không gian, như thể một thế lực đang theo dõi từng bước đi của họ. Bỗng nhiên, một tiếng cười vang lên trong căn nhà. Lạ lùng thay, tiếng cười này không phải của bóng đen mà họ từng gặp, mà là của một người mà Nam chưa bao giờ quên. Người mẹ đã khuất của anh. Giọng cười ấy
đầy đau đớn và buồn bã, vang vọng khắp không gian. Chúng ta không thể rời đi, Nam à, ngươi đã sai lầm khi bước vào đây. Nam quay lại và trước mắt anh, một bóng hình mờ ảo xuất hiện. Đó là người mẹ của anh, nhưng khuôn mặt bà không còn là hình ảnh hiền hòa mà anh từng biết. Mắt bà không có chút cảm xúc, chỉ là một khoảng trống lạnh lẽo, và trên môi bà vẫn giữ nụ cười đau đớn đó. Mẹ, Nam gọi, nhưng giọng anh bị nghẹn lại. Hà đứng bên cạnh, ánh mắt cô lộ rõ sự lo lắng. Nhưng rồi, một hiện tượng kỳ lạ bắt đầu diễn ra. Từ dưới nền đất, một luồng ánh sáng xanh biếc bỗng bốc lên, tạo thành những hình thù ma quái lơ lửng trong không trung. Những linh hồn đã bị dồn nén trong suốt bao nhiêu năm qua bắt đầu xuất hiện, hình thành một đám mây ma quái, rít lên những âm thanh đáng sợ. Những linh hồn này chính là những ký ức ngươi đã quên. Giọng mẹ Nam lạnh lùng vang lên. Bóng đen từ lúc trước lại xuất hiện. Lần này hắn không chỉ đứng im mà dường như đang di chuyển xung quanh họ, tạo ra những ảo giác khiến Nam không thể phân biệt đâu là thật, đâu là ảo. Những linh hồn ấy gào thét, đập mạnh vào những bức tường của không gian này, tạo ra những âm thanh hỗn loạn khiến tâm trí Nam như muốn vỡ vụn. Ngay khi Nam cảm thấy sắp mất kiểm soát, Hà lại cất lời. Nếu chúng ta không làm gì, sẽ không có cách nào thoát khỏi những bóng ma này. Hà lập tức tụng lên một câu thần chú mới và một ánh sáng mạnh mẽ từ tay cô lại bùng lên đối đầu với đám ma quái. Nhưng lần này, ánh sáng không còn đủ mạnh để đánh bại những linh hồn đã chôn vùi quá lâu. Những linh hồn ấy bám lấy cơ thể Nam và Hà như muốn kéo họ vào vĩnh cửu. Chạy đi, chạy thật nhanh! Nam hét lên, nhưng những linh hồn đã gần như bao trùm lấy họ. Lúc này, không gian xung quanh Nam và Hà hoàn toàn bị bao phủ bởi bóng tối. Những linh hồn đã bám chặt lấy họ, còn bóng đen đứng từ xa, không nói một lời, chỉ chờ đợi. Nam cảm nhận được một nỗi hoang mang lạ lùng khi nhìn thấy khuôn mặt mờ ảo của mẹ anh. Lúc này đã biến thành một quái vật với đôi mắt trống rỗng và nụ cười đáng sợ. Những linh hồn xung quanh cũng bắt đầu biến dạng, hiện ra dưới hình thù của những con quái vật đầy máu và lửa. Tất cả đã đi quá xa. Bỗng nhiên, trong khoảnh khắc gần như tuyệt vọng ấy, một làn sóng năng lượng kỳ lạ tỏa ra từ tay Hà. Ánh sáng từ cô mạnh mẽ hơn bao giờ hết, nhưng lần này không phải chỉ là sức mạnh thần bí. Cô không chỉ dùng năng lượng từ bên ngoài mà còn khai thác chính ký ức và nỗi đau của mình. Nguồn sức mạnh xuất phát từ những quá khứ đen tối mà cô đã phải chịu đựng. Các ngươi không thể thắng, vì chúng ta chính là nỗi đau của các ngươi. Hà thầm thì, ánh sáng từ tay cô sáng rực, khiến những linh hồn vỡ tan. Nam nhìn cô, trong lòng bỗng dâng lên một sự kính trọng sâu sắc. Hà không chỉ là người giúp anh trong suốt hành trình này, mà còn là người đã đem lại hy vọng vào khoảnh khắc tối tăm nhất. Một lời nói ngắn gọn từ cô đã thức tỉnh sức mạnh mà Nam không hề biết mình có. Một sức mạnh đến từ sự đồng cảm và sự đấu tranh với những vết thương trong tâm hồn. Nhưng rồi, những linh hồn vẫn không chịu buông tha. Chúng không chỉ muốn trả thù, mà còn muốn kéo họ vào vòng xoáy của sự trừng phạt vô tận. Khi những linh hồn kia đang dồn sức mạnh về phía Nam và Hà, đột nhiên, một tiếng nổ lớn vang lên từ phía xa, khiến toàn bộ không gian bị chấn động. Ánh sáng đó không phải của Hà, mà là của một thực thể lớn lao hơn. Trong chớp mắt, Nam nhìn thấy bóng dáng một người đàn ông khổng lồ, với ánh sáng từ bên trong cơ thể, bước ra từ những tàn tích của thế giới ma quái này. Hắn nhìn họ một cách đầy kiên quyết và lạnh lùng. Đây là cuối cùng, cửa ra sẽ mở, nhưng các ngươi phải trả giá. Và ngay sau đó, không gian xung quanh bắt đầu vỡ vụn. Những bóng ma dần mờ nhạt, biến mất vào khoảng không vô định. Nhưng Nam và Hà vẫn cảm thấy rằng cuộc chiến chưa kết thúc, họ chỉ mới bước vào một chương khác của hành trình. Nam và Hà đứng thở dốc, chưa kịp hiểu hết những gì vừa xảy ra, thì không gian xung quanh lại thay đổi một lần nữa. Ánh sáng từ bóng dáng khổng lồ kia dần biến mất, nhường chỗ cho một cánh cửa lớn mở ra từ giữa không gian, giống như một lối thoát. Tuy nhiên, thay vì sự an yên mà họ mong đợi, cánh cửa lại phát ra âm thanh kỳ quái, vang vọng khắp không gian như tiếng gào thét từ những linh hồn chưa được siêu thoát. Không phải ai cũng có thể đi qua cánh cửa này. Giọng nói lạnh lùng của người đàn ông khổng lồ vang lên lần nữa, lần này đầy nghiêm khắc và đầy u ám. Nam quay lại nhìn Hà. Cả hai đều cảm nhận được rằng không đơn giản như vậy. Cánh cửa mở ra không phải là lối thoát an toàn mà họ nghĩ. Ngay khi bước gần lại, những ảo ảnh kỳ lạ xuất hiện, tạo thành những hình ảnh ám ảnh từ quá khứ.
Một lần nữa, hình ảnh của mẹ Nam lại hiện ra, nhưng lần này bà không còn là một bóng ma u ám, mà là một linh hồn thảm thương với đôi mắt đầy nỗi oán hận. Con đã không thể cứu mẹ, và giờ chính con sẽ là kẻ phải trả giá. Giọng nói của mẹ Nam như cắt ngang không gian, lạnh lẽo và đầy cay đắng. Linh hồn ấy bỗng nhiên lao đến Nam, tạo thành một luồng gió lạnh buốt, khiến anh cảm thấy một lực hút khủng khiếp, kéo anh gần đến cánh cửa. Hà vội vàng lao đến, túm lấy tay Nam, nhưng lực kéo từ linh hồn mẹ Nam vẫn quá mạnh. Đúng lúc đó, một hiện tượng tâm linh kỳ lạ xảy ra. Một dòng năng lượng vô hình, mỏng manh nhưng mạnh mẽ, từ cơ thể Nam và Hà bắt đầu hòa vào nhau, tạo thành một vầng sáng bảo vệ. Cả hai cùng lúc cảm nhận được một sự liên kết giữa họ, như thể họ đã chia sẻ một phần linh hồn của nhau, và chỉ có sự kết nối này mới có thể phá vỡ mối ràng buộc của các linh hồn ác nghiệt. Hãy thả tay ra, Nam, chúng ta có thể làm được. Hà hét lên, giọng đầy quyết tâm. Nam nhắm mắt, hít một hơi thật sâu, rồi trong một khoảnh khắc, anh buông tay khỏi linh hồn mẹ mình. Cùng lúc đó, vầng sáng từ họ bùng lên mạnh mẽ, vỡ tan không gian xung quanh và xóa sổ mọi hình ảnh quái dị. Cánh cửa kia giờ không còn là lối thoát nữa, mà là một lối đi tới sự giải thoát. Ánh sáng chói lóa từ cánh cửa mở rộng dần, và Nam cảm nhận được một sự tĩnh lặng kỳ lạ. Tất cả những bóng ma, oán thù và ám ảnh bỗng chốc biến mất, như thể thời gian quay ngược lại, và một lần nữa, không gian trở về với sự bình yên. Nhưng Nam biết mọi chuyện chưa kết thúc. Cánh cửa này chỉ mới là khởi đầu cho một cuộc hành trình khác mà anh và Hà phải đối mặt. Cánh cửa sáng rực mở rộng, nhưng không phải là lối thoát như Nam và Hà tưởng. Đằng sau cánh cửa là một không gian đen tối, đầy sương mù, nơi không có đường đi và chỉ có những tiếng thở nặng nề. Khi họ bước vào, cảm giác lạnh lẽo bao trùm, khiến từng bước đi như kéo dài vô tận. Bỗng nhiên, tiếng cười vang lên một lần nữa, lần này nghe rõ hơn, dữ dội hơn. Cái cười không phải của mẹ Nam, mà là của một thứ gì đó vô hình, đầy ác ý. Một bóng đen lớn hiện ra từ trong sương mù, lơ lửng trên không, với đôi mắt sáng rực màu đỏ. Đó là một thực thể ma quái khổng lồ, không giống bất kỳ sinh vật nào Nam từng thấy. Các ngươi tưởng mình đã thoát? Chưa đâu. Giọng nói của bóng đèn vang lên, kéo theo một cơn gió lạnh thấu xương. Nam và Hà đứng đối diện với nó, không biết nên phản ứng thế nào. Cảm giác mệt mỏi và sợ hãi lan tỏa, nhưng đồng thời một nguồn năng lượng kỳ lạ cũng đang dâng lên trong cơ thể họ. Một sự liên kết mà họ chưa từng nhận ra, như thể mọi nỗi sợ hãi và ký ức đã bị vùi lấp bấy lâu giờ đang tụ lại một chỗ. Chúng ta phải dừng lại, không thể tiếp tục nữa, Hà nói, giọng cô khàn đặc. Nhưng Nam không thể từ bỏ. Không thể để tất cả những linh hồn đã bị bỏ quên, mãi mãi bị cuốn vào bóng tối. Anh nhớ lại những lời của người đàn ông khổng lồ trước đó. Chỉ có sự thật và sự hối hận mới có thể phá vỡ sự trói buộc. Anh bắt đầu tụng một câu thần chú cổ xưa mà Hà đã dạy. Và khi lời thốt ra, một luồng ánh sáng từ cơ thể Nam tỏa ra mạnh mẽ. Những linh hồn trong bóng tối bắt đầu xuất hiện. Nhưng lần này, thay vì gào thét, họ chỉ nhìn Nam bằng ánh mắt tha thứ. Những linh hồn đã được giải thoát không còn muốn trả thù, mà là muốn tìm sự yên bình cuối cùng. Từ bóng tối, một vệt sáng mạnh mẽ chiếu xuống, làm tan biến bóng đen và sương mù. Lúc này, Nam và Hà mới nhận ra, tất cả chỉ là một phép thử từ chính quá khứ của họ. Một thử thách để họ vượt qua sự sợ hãi và tìm thấy sự tha thứ. Nhưng khi bóng tối tan biến, một hiện tượng kỳ lạ lại xuất hiện. Một hình ảnh của người mẹ Nam, lần này với nụ cười thật sự, dịu dàng và đầy yêu thương xuất hiện trước mắt anh. Bà không còn là một linh hồn ám ảnh nữa, mà là một sự hiện diện mang đến niềm an ủi. Con đã làm đúng, hãy tiếp tục cuộc sống của mình. Cánh cửa bắt đầu khép lại từ từ, nhưng không gian trở nên sáng hơn, yên bình hơn. Nam và Hà đứng đó, tay nắm chặt, không phải vì sợ hãi, mà vì họ đã vượt qua được những bóng ma của quá khứ, để lại sau lưng một chương khép lại trong cuộc đời họ. Khi cánh cửa khép lại, không gian xung quanh Nam và Hà bỗng dưng trở nên tĩnh lặng, như thể mọi thứ đã được giải thoát khỏi sự đè nén của bóng tối. Nhưng Nam biết cuộc hành trình chưa thực sự kết thúc. Một cảm giác kỳ lạ dâng lên trong lòng anh, như thể họ đang đứng trước một ngã rẽ khác, nơi tất cả những gì đã trải qua chưa thực sự được giải mã hoàn toàn. Hà, em có cảm thấy điều gì không? Nam hỏi, giọng anh run rẩy. Hà nhìn xung quanh, đôi mắt cô như xuyên thấu mọi thứ. Cô lắc đầu, không nói gì, nhưng lại đưa tay lên nắm lấy tay Nam. Đúng lúc đó, một tiếng động vang lên từ phía sau họ. Tiếng chân bước nhẹ, như thể có ai đó đang đi theo. Nam quay lại,
nhưng không có gì. Chỉ là những đám sương mù mờ ảo vẩn vơ trong không khí. Bất chợt, một hình ảnh mờ ảo xuất hiện ngay trước mắt họ. Đó là một người phụ nữ, không phải mẹ Nam, nhưng có nét gì đó rất quen thuộc. Cô ta đứng đó, ánh mắt đầy nỗi sợ hãi và lo âu. Cậu không thể rời đi được. Giọng nói vang lên, mỏng manh như gió thoảng. Sẽ có một người phải trả giá. Hãy quay lại. Nam và Hà đứng bất động, không thể hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đột nhiên, ánh sáng mờ nhạt từ chiếc vòng tay mà Hà đang đeo bùng lên, tạo thành một đường sáng xuyên qua không gian u ám. Cái gì thế này? Hà thốt lên, khi một bóng dáng lớn dần hiện ra từ trong sương. Đó là một hình hài khổng lồ, không rõ mặt mũi, nhưng chỉ với đôi mắt sáng đỏ rực, nó khiến cả hai cảm thấy sợ hãi. Bóng đen kia nói với giọng đầy quyền lực, các ngươi đã đến quá gần sự thật, một trong hai người phải ở lại đây. Nam cảm thấy trái tim mình thắt lại và anh không thể nói được lời nào. Thực thể kia đang áp đảo họ với một nguồn sức mạnh vô hình. Nhưng rồi, Hà nhìn Nam với đôi mắt kiên quyết. Cô nắm chặt tay anh, bước lên một bước thách thức bóng tối. Chúng ta sẽ không bỏ cuộc. Chúng ta không phải là những linh hồn bị mắc kẹt. Ngay lập tức, cả không gian xung quanh bùng lên một luồng ánh sáng mạnh mẽ, đánh tan bóng đen và ánh mắt sợ hãi của người phụ nữ kia. Không khí trở nên nhẹ nhàng hơn, và tiếng bước chân phía sau họ biến mất. Cả hai đều cảm nhận được sự thay đổi. Những ám ảnh không còn nữa. Cánh cửa phía trước đã mở rộng, dẫn đến một thế giới sáng sủa, đầy hy vọng. Nam và Hà, mặc dù mệt mỏi, nhưng biết rằng họ đã vượt qua thử thách cuối cùng. Cuộc hành trình này, dù đầy ma quái và bóng tối, đã giúp họ nhận ra một điều quan trọng: sự thật và tình yêu là sức mạnh duy nhất có thể xua tan mọi thứ ám ảnh trong cuộc sống. Khi cánh cửa cuối cùng mở rộng, Nam và Hà bước ra khỏi không gian u ám, nơi mà họ đã chiến đấu với những linh hồn và bóng tối. Nhưng khi họ vừa bước ra ngoài, một hiện tượng kỳ lạ lại xảy ra. Không gian xung quanh họ bỗng dưng vặn vẹo, như thể họ đã quay lại đúng điểm ban đầu. Cảnh vật xung quanh là ngôi nhà quen thuộc của Nam, nhưng tất cả lại có một sự khác lạ đến lạnh sống lưng. Mọi thứ như bị phóng đại, mơ hồ và đầy u ám, như thể một lớp màn sương vô hình bao phủ. Chuyện này, sao lại như vậy? Nam thì thầm, đôi mắt anh nhìn xung quanh đầy hoang mang. Hà cảm nhận được điều gì đó bất thường. Một làn gió lạnh lẽo thổi qua, mang theo một cảm giác rờn rợn. Cô nắm chặt tay Nam, nhưng điều kỳ quái là ngay khi họ nhìn lại, họ thấy chính mình trong một chiếc gương lớn đặt ở góc phòng. Nhưng phản chiếu trong gương không phải là họ, đó là những hình ảnh của chính họ, nhưng là những phiên bản khác, tối tăm và đầy oán hận. Chúng ta không thể thoát được, phải không? Hà nói, giọng cô khàn đặc, như thể bị bao phủ bởi nỗi sợ hãi không thể kiểm soát. Bóng dáng của những phiên bản ác nghiệt đó bắt đầu di chuyển, tiến lại gần. Nam cố gắng bước lùi lại, nhưng không thể. Đột nhiên, những hình ảnh ấy bắt đầu cười lên. Một tiếng cười khủng khiếp, châm biếm. Các ngươi không thể trốn thoát đâu. Tất cả những gì các ngươi thấy đều chỉ là ảo ảnh. Sự thật không thể thay đổi. Bất ngờ, hình ảnh trong gương biến mất và không gian xung quanh họ bắt đầu thay đổi nhanh chóng. Một âm thanh vang lên giống như một tiếng nổ lớn và những bóng đen bỗng nhiên xuất hiện từ các bức tường, tóm lấy Nam và Hà. Không, không thể nào. Nam hét lên khi anh cảm nhận được một lực mạnh mẽ đang kéo mình vào bóng tối. Chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, một tiếng cười khác, lần này yếu ớt hơn nhưng đầy đáng sợ, vang lên từ sâu trong tâm trí Nam. Đó là giọng của mẹ anh, không còn oán hận, nhưng lại đầy nỗi tiếc nuối. Con đã làm đúng, nhưng còn một điều chưa hoàn thành. Nam chợt nhớ lại những lời của người đàn ông khổng lồ trong không gian bóng tối. Sự thật là con không chỉ đang đối mặt với những linh hồn bị bỏ quên, mà còn với chính quá khứ của mình. Ánh sáng bắt đầu lóe lên từ trong cơ thể Nam và Hà, và một lần nữa họ cảm nhận được sự liên kết kỳ lạ. Chỉ có sự hối hận và sự tha thứ mới có thể kết thúc những ám ảnh này. Và trong khoảnh khắc đó, mọi thứ xung quanh họ tan biến. Những bóng ma, những hiện tượng kỳ quái, tất cả đều không còn. Nam và Hà đứng im, vẫn chưa hoàn toàn hiểu hết những gì đã xảy ra. Nhưng trong lòng, họ biết rằng cuộc hành trình này đã kết thúc và họ đã hoàn thành những điều chưa bao giờ có thể hoàn thành trước đây. Khi mọi thứ dường như đã lắng xuống và Nam cùng Hà tưởng rằng họ đã thoát khỏi những ám ảnh kinh hoàng, một hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Cả hai đứng trong không gian im lặng,
Nhưng cảm giác rằng họ vẫn chưa hoàn toàn rời khỏi những vòng xoáy tâm linh khiến lòng họ không khỏi bất an. Bầu không khí xung quanh họ bỗng trở nên ngột ngạt, như thể một sức mạnh vô hình vẫn đang kéo họ lại. Đột nhiên, một tiếng gõ cửa vang lên, không phải từ bên ngoài, mà từ trong căn phòng mà họ đang đứng. Lạ thay, cửa không hề bị đóng kín, nhưng tiếng gõ lại phát ra từ một nơi xa lạ, như thể có ai đó bên trong. Nam và Hà nhìn nhau, lòng tràn ngập sự nghi ngại. Cả hai tiến về phía tiếng gõ, đôi mắt đề phòng, nhưng khi họ mở cửa, không có gì ngoài một làn khói mờ mịt. Khi làn khói tan đi, một bóng hình nhỏ bé xuất hiện trước mắt họ. Một đứa trẻ đứng im lặng giữa không gian vắng lặng. Đứa trẻ không nói gì, chỉ đứng đó nhìn họ bằng đôi mắt đen thẳm, sâu thẳm đến mức có thể hút hết linh hồn người nhìn. Nam cảm thấy một cảm giác lạnh lẽo, như thể nó không phải là một đứa trẻ bình thường. Con là ai? Nam hỏi, giọng run rẩy. Bóng hình đứa trẻ khẽ mỉm cười, nhưng nụ cười đó lại đầy kỳ lạ, như một lời cảnh báo không thể hiểu rõ. Chưa kịp hỏi thêm, bỗng dưng đứa trẻ biến mất trong một làn sóng ánh sáng mờ ảo, để lại không gian tĩnh lặng. Một giọng nói vang lên trong đầu Nam, đầy u ám và nặng nề. Đừng tin vào những gì mắt thấy, còn một điều chưa được giải đáp, hãy tìm về quá khứ. Nam quay lại nhìn Hà, cô cũng trông đầy bối rối và lo sợ. Những lời này như một mũi dao đâm vào tim, khiến anh cảm thấy rằng họ chưa thoát khỏi bóng ma quá khứ. Mọi thứ vẫn chưa kết thúc. Đứa trẻ kia chỉ là một hiện thân của điều gì đó chưa được giải quyết, một mảnh ghép còn thiếu trong câu chuyện mà họ phải đối mặt. Quá khứ của chúng ta, liệu có phải là nơi chúng ta cần tìm kiếm? Hà thì thầm, như thể cô cũng đã nhận ra điều gì đó kỳ bí. Nam gật đầu. Cuộc hành trình này vẫn chưa kết thúc, và câu trả lời vẫn còn ở đâu đó, ẩn giấu trong những bóng tối sâu thẳm của quá khứ. Nhưng một điều Nam biết chắc chắn, để giải thoát mình và những linh hồn, họ phải tiếp tục đối diện với những bí mật chưa được tiết lộ. Nam và Hà đứng lặng lẽ trong căn phòng tối, cảm giác như một vết sẹo trong không gian vẫn chưa lành. Giọng nói bí ẩn từ đứa trẻ vẫn vang vọng trong đầu Nam, khiến anh không thể xua tan cảm giác lo âu. Hà nhìn anh, mắt cô sáng lên như thể có một điều gì đó mới mẻ trong đầu, nhưng cũng đầy e ngại. Chúng ta cần tìm hiểu về quá khứ, Hà nói, giọng chắc chắn nhưng cũng đầy lo sợ. Có lẽ điều đó sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về những gì đang xảy ra. Nam không trả lời ngay lập tức. Quá khứ của anh và những người thân yêu vẫn là một mớ bòng bong, không thể dễ dàng gỡ ra. Nhưng anh biết, để thoát khỏi sự ám ảnh này, họ không thể chỉ đứng yên một chỗ. Ngay khi Nam bắt đầu nghĩ đến việc quay lại nhà cũ để tìm kiếm dấu vết của những ký ức đã qua, một hiện tượng kỳ lạ lại xảy ra. Căn phòng mà họ đứng bỗng dưng rung lên, nhẹ nhàng nhưng đủ mạnh để khiến mọi đồ vật trên bàn rơi xuống đất. Cả hai quay cuồng khi ánh sáng trong phòng vụt tắt và một bóng đen lớn từ từ hiện ra trước mặt họ. Là một bóng người khổng lồ, với hình dáng mờ ảo nhưng lại có đôi mắt sáng đỏ như máu. Nó đứng đó, nhìn họ không chớp mắt. Một cơn gió lạnh bỗng nhiên ùa vào từ cửa sổ, làm tóc của cả hai dựng đứng. Nam và Hà cảm thấy không khí trở nên ngột ngạt và đầy đe dọa. Các ngươi chưa sẵn sàng đối mặt với sự thật. Giọng nói vang lên trong đầu họ, đầy âm u và khó chịu. Bóng đen bắt đầu di chuyển về phía họ. Mỗi bước đi tạo ra âm thanh như tiếng xích sắt kéo dài trên mặt đất. Nam nắm chặt tay Hà, đôi mắt anh sắc bén như đang tìm kiếm một thoát khỏi tình huống này. Và ngay khi bóng đen tiến lại gần, đột nhiên một tiếng động lớn vang lên, như một cơn bão dữ dội. Cái gì đang xảy ra? Hà hét lên, khi mà căn phòng bắt đầu nứt ra, những vết nứt xuất hiện khắp nơi, dường như cả thế giới đang tan vỡ. Nam không thể nhìn thấy rõ bóng đen nữa, nhưng anh cảm nhận được một nguồn sức mạnh rất lớn đang ép chặt mình vào một nơi tối tăm nào đó. Nhưng rồi, anh bất chợt nhận ra điều quan trọng. Sự thật không phải là bóng tối này, mà là sự lựa chọn của họ. Họ có thể vượt qua nỗi sợ hãi nếu đối diện với quá khứ. Hà, chúng ta phải ra ngoài tìm ra nơi ẩn chứa sự thật, Nam nói, quyết tâm trong ánh mắt. Và khi họ cùng nhau bước ra ngoài, một làn sương dày đặc lại bao phủ, nhưng lần này họ không còn cảm thấy sợ hãi. Quá khứ đang gọi họ, và Nam hiểu rằng chỉ có đối diện với nó mới giúp họ thoát khỏi những hiện tượng tâm linh kỳ lạ này. Khi Nam và Hà bước ra ngoài, cảnh vật xung quanh dường như đã thay đổi hoàn toàn. Làn sương dày đặc bao phủ mọi thứ, nhưng một điều lạ, không khí trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Cả hai không nói gì,
chỉ cảm nhận được sự căng thẳng trong từng bước đi. Nam biết họ đang bước vào một khu vực mà mọi thứ đều mang trong mình những bí mật chưa được giải mã. Bất chợt, Nam nghe thấy tiếng bước chân văng vẳng trong không gian tĩnh lặng, dù xung quanh chẳng có ai. Anh dừng lại, lắng nghe. Tiếng bước chân ngày càng gần hơn, nhưng kỳ lạ thay, chúng không phát ra từ đâu mà cứ vọng lại từ chính không gian xung quanh họ. Có ai đó ở gần đây không? Hà hỏi, giọng cô hơi run. Nam không trả lời, nhưng anh cảm thấy có một thứ gì đó không ổn. Làn sương bắt đầu quay cuồng và một hình bóng từ từ hiện ra trong đó. Đó là một người phụ nữ, mặc trang phục truyền thống. Khuôn mặt cô mờ ảo như bị phủ một lớp bụi dày, chỉ có đôi mắt sáng đỏ như máu là rõ ràng. Bóng hình này di chuyển như không chạm đất, bước đi nhẹ nhàng nhưng cũng đầy đe dọa. Các ngươi không thể thoát khỏi lời nguyền. Giọng nói phát ra từ người phụ nữ như một cơn gió lạnh, rùng rợn và đầy ám ảnh. Nam cảm thấy một luồng khí lạnh bao phủ quanh mình, khiến anh không thể cử động. Mọi âm thanh dường như biến mất, chỉ còn lại tiếng thở hổn hển của Hà. Bất chợt, người phụ nữ trong làn sương bước tới gần Nam. Ánh mắt sắc lạnh nhìn thẳng vào anh, như thể đang tìm kiếm thứ gì đó trong sâu thẳm tâm hồn anh. Sự thật của ngươi chính là mối liên kết với quá khứ này. Người phụ nữ vươn tay về phía Nam, và đột nhiên hình ảnh những ký ức xa xưa ùa về trong đầu anh. Anh nhìn thấy cảnh tượng của gia đình mình, nhưng lần này không phải là những khoảnh khắc hạnh phúc, mà là những cảnh tượng đẫm máu và đau đớn. Anh thấy mẹ mình, đôi mắt đẫm lệ, đang van xin điều gì đó trong một ngôi nhà cũ kỹ. Cảnh tượng đó lặp đi lặp lại như một vòng xoáy không thể thoát ra. Con phải trả giá cho những gì đã làm. Giọng người phụ nữ vang lên, sắc lạnh như dao cắt. Nam cố gắng giằng ra khỏi cái nhìn của người phụ nữ, và một sức mạnh vô hình bắt đầu bùa vây lấy anh. Trong khoảnh khắc đó, anh nhận ra một sự thật đáng sợ. Không chỉ là linh hồn của gia đình anh, mà chính anh cũng là một phần trong lời nguyền ấy. Anh phải đối mặt với nó, và chỉ có đối diện với quá khứ mới có thể giải thoát tất cả. Chúng ta phải tiếp tục Hà. Nam hét lên, kéo cô chạy ra khỏi làn sương, mặc dù vẫn còn cảm giác bị bám theo bởi những linh hồn đó. Một cuộc chiến mới lại bắt đầu, và sự thật về lời nguyền này vẫn còn ở phía trước. Khi Nam và Hà chạy qua lớp sương mù dày đặc, họ cảm thấy dường như không gian xung quanh mình đã thay đổi. Mọi thứ trở nên mờ ảo, như thể họ đã bước vào một thế giới song song, một nơi mà thời gian không còn mạch lạc. Những tiếng gió gào thét, những tiếng bước chân dồn dập lại vọng lại từ khắp nơi, nhưng không có ai thật sự xuất hiện trước mắt họ. Bỗng dưng, một cánh cửa khổng lồ bằng gỗ xuất hiện giữa không gian trống rỗng. Cánh cửa này không có khóa, chỉ có một biểu tượng kỳ lạ được khắc sâu trên bề mặt. Nam cảm thấy một luồng khí lạnh lướt qua người mình khi nhìn thấy nó, như thể có một sức mạnh vô hình đang gọi mời họ vào bên trong. Cánh cửa này, mặc dù là lối thoát, lại giống như một cái bẫy không thể thoát ra. Chúng ta phải đi qua đó. Nam lên tiếng, giọng anh lộ rõ sự căng thẳng. Hà lưỡng lự, nhưng rồi cô cũng gật đầu. Cả hai tiến đến gần cánh cửa, và ngay khi tay Nam chạm vào nắm cửa, một cơn gió lạnh thổi vù qua, như thể muốn ngăn cản họ. Cánh cửa từ từ mở ra, và một cảnh tượng kỳ dị hiện ra trước mắt họ. Đằng sau cánh cửa là một không gian đen tối, với những hình ảnh mờ ảo lướt qua. Bất chợt, tiếng khóc của một đứa trẻ vang lên, nghe như từ trong đêm tối. Nam và Hà hoảng hốt nhìn xung quanh, nhưng không thấy ai. Tiếng khóc vẫn vang vọng, rõ ràng hơn, như thể đang kéo họ vào một nơi nào đó sâu thẳm. Khi họ bước vào, một cơn gió mạnh thổi tắt hết ánh sáng xung quanh, để lại không gian tối tăm. Đột nhiên, một giọng nói vang lên, âm thanh kỳ lạ và đầy u ám. Chào mừng các ngươi đến với nơi mà mọi ký ức bị chôn vùi. Nam và Hà quay lại, và một hình bóng cao lớn bước ra từ bóng tối. Đó là một người đàn ông, tóc bạc trắng, với ánh mắt đầy quyền lực và vẻ mặt khắc nghiệt. Anh ta mặc một bộ đồ cổ xưa, và đôi tay ông ta cầm một cuốn sách cũ, dày đặc những ký tự mà Nam không thể hiểu. Đây là nơi bạn sẽ phải đối diện với những bí mật của chính mình, người đàn ông nói. Giọng nói của ông ta vang lên như một lời nguyền. Hãy chuẩn bị tinh thần, bởi những gì các ngươi sẽ nhìn thấy không phải là những ký ức của quá khứ, mà là ký ức đã bị xóa. Nam cảm thấy lòng mình trùng xuống. Những điều họ sẽ gặp phải ở đây chắc chắn không phải là những gì họ đã chuẩn bị tinh thần. Cơn gió lạnh vẫn ùa về, làm tóc gáy của Nam dựng đứng. Họ đã đi quá sâu vào thế giới này và không thể quay lại nữa. Người đàn ông mở cuốn sách
và những trang giấy lạ lùng như đang sống động, chuyển động liên tục. Những ký tự cổ đại bắt đầu sáng lên, rọi sáng không gian tối tăm xung quanh họ. Từ đó, mọi thứ trở nên mơ hồ, như thể thời gian và không gian đã bị bẻ cong. Sự thật sẽ khiến các ngươi không thể quay lại. Giọng nói của người đàn ông vang vọng trong không gian tối tăm, như một lời cảnh báo cuối cùng. Nam và Hà hiểu rằng họ đã bước vào một hành trình không thể quay lại, nơi mà những bí mật sâu thẳm về quá khứ sẽ được hé lộ. Cánh cửa này không chỉ là lối thoát, mà là một cánh cổng thời gian, đưa họ vào những khoảnh khắc đen tối mà họ chưa từng biết đến. Khi Nam và Hà tiến sâu vào không gian đen tối, họ không thể tránh khỏi cảm giác bị nuốt chửng bởi chính bóng tối xung quanh. Mọi âm thanh trở nên mờ nhạt, chỉ còn lại tiếng bước chân của họ vang lên trong sự im lặng tuyệt đối. Người đàn ông với cuốn sách cổ tiếp tục lặng lẽ đứng đó, đôi mắt ông ta không hề rời khỏi họ, như thể đang chờ đợi một điều gì đó. Điều các ngươi sắp đối mặt không phải là quá khứ, mà là cơn ác mộng của chính mình. Người đàn ông lên tiếng, giọng nói như cắt ngang sự im lặng. Ngay khi lời nói của ông ta vừa dứt, không gian bỗng thay đổi. Mọi thứ xung quanh họ chao đảo, như thể bị xé nát và tái tạo lại. Nam cảm nhận được một lực kéo mạnh mẽ, và trong khoảnh khắc chớp mắt, anh và Hà bỗng chốc bị cuốn vào một cơn lốc kỳ lạ. Bóng tối bao trùm và một cơn gió lạnh thổi qua từng khe hở, khiến tóc gáy của họ dựng đứng. Đột nhiên họ đứng giữa một căn phòng rộng lớn, nhưng mọi thứ lại không có vẻ gì là thật. Bức tường xung quanh họ trở nên biến dạng, kéo dài vô tận. Những hình ảnh ám ảnh từ quá khứ của Nam và Hà đột ngột hiện ra. Nam nhìn thấy hình ảnh của mẹ mình một lần nữa, nhưng lần này là một cảnh tượng khác. Cô đang khóc, ngồi gục trên một chiếc giường cũ, tay cầm một bức thư. Khi Nam tiến lại gần, bức thư từ từ bay lên, bay lượn trong không gian như có một lực vô hình điều khiển. Hà nhìn thấy hình ảnh của mình khi cô còn là một đứa trẻ, chơi đùa trong một khu vườn xanh mát. Nhưng ngay sau đó, khu vườn trở nên u ám, cây cối bắt đầu biến dạng, và trong bóng tối, những hình thù kỳ quái bắt đầu di chuyển về phía cô. Hà hoảng hốt, cố gắng chạy, nhưng đôi chân cô như bị cắm chặt xuống đất. Đây là nơi mà mọi thứ bạn trốn tránh sẽ hiện ra. Giọng người đàn ông lại vang lên, lần này như một lời nhắc nhở. Nam cảm thấy một cảm giác nghẹt thở. Cơn ác mộng mà anh và Hà đang trải qua không phải là do họ tưởng tượng ra, mà là một phần của lời nguyền, một phần của chính họ. Những ký ức bị chôn vùi trong sâu thẳm tâm trí giờ đây trở nên sống động, đe dọa nuốt chửng tất cả. Anh nhìn vào đôi mắt của Hà, và họ hiểu rằng chỉ có cách cùng nhau vượt qua cơn ác mộng này, đối diện với những nỗi sợ hãi sâu thẳm nhất. Nếu không, họ sẽ mãi mãi bị giam cầm trong vòng xoáy không lối thoát. Cả hai bắt đầu bước đi trong bóng tối, tìm kiếm lối ra, nhưng càng đi, càng cảm thấy như càng bị lún sâu vào thế giới ma quái này. Nam và Hà, sau khi bước qua cơn ác mộng, vẫn chưa thể tìm thấy lối thoát. Không gian xung quanh họ tiếp tục thay đổi, như thể mỗi bước đi lại kéo họ vào một thế giới khác, một cảnh tượng khác. Những hình ảnh kỳ quái không ngừng ám ảnh, đẩy họ vào những tình huống càng lúc càng khủng khiếp. Bỗng dưng, mọi thứ im lặng, không gian trở nên tĩnh lặng đến đáng sợ. Cả hai bỗng cảm nhận được một luồng khí lạnh thổi qua, và ngay lập tức, một bóng đen xuất hiện trước mặt họ. Đây không phải là người đàn ông lúc trước, mà là một bóng hình mờ ảo, khuôn mặt bị che khuất bởi một chiếc mũ rộng vành. Chỉ có đôi mắt sáng rực, đỏ như lửa, nhìn chằm chằm vào họ. Các ngươi không thể thoát ra được đâu, giọng nói vang lên, lạnh lẽo và vang vọng khắp không gian. Nam và Hà không thể cử động, như thể bị đóng băng trước sự hiện diện của bóng đen này. Tuy nhiên, bất chợt, bóng đen mở rộng đôi tay và lặng lẽ chỉ vào phía xa. Một ánh sáng mờ ảo lóe lên và một cánh cửa dần xuất hiện trong không khí, nhưng không phải là cánh cửa như lúc trước. Cánh cửa này có một hình thù kỳ lạ, như thể được tạo ra từ những mảnh ký ức bị vỡ nát. Cùng lúc đó, những hình ảnh trong quá khứ của họ lại một lần nữa xuất hiện. Nhưng lần này, những ký ức không phải là những cảnh vật quen thuộc, mà là những ký ức mà họ không bao giờ muốn nhớ lại. Những nỗi đau từ quá khứ, những mất mát, những lời nguyền đã bị lãng quên bỗng chốc trỗi dậy. Nam nhìn thấy hình ảnh của người cha mà anh đã mất từ lâu. Nhưng lần này, ông không phải là người cha hiền hậu mà anh từng biết. Thay vào đó, ông ta đứng đó, khuôn mặt nhăn nheo và đầy tức giận, ánh mắt đầy hận thù. Chúng ta là những linh hồn không được siêu thoát, và các ngươi chính là những kẻ sẽ mang chúng ta đi. Giọng nói đó lại vang lên.
lần này mang theo sự oán hận. Hà, trong lúc hoảng loạn, nhận ra những ký ức của mình cũng đang thay đổi. Cô nhìn thấy những người thân đã qua đời, nhưng họ không cười, không vui vẻ, mà là những khuôn mặt đầy đau khổ, như thể họ đang bị trói buộc trong một vòng xoáy không thể thoát ra. Hãy đi qua cánh cửa nếu các ngươi muốn kết thúc nỗi đau này. Nam và Hà không còn sự lựa chọn. Cánh cửa mở ra, nhưng đó không phải là lối thoát mà họ hy vọng. Thay vào đó, đó là một con đường mờ ảo, dẫn họ vào sâu thẳm của thế giới bóng tối, nơi mà mọi ký ức và nỗi sợ hãi sẽ đối mặt với họ. Cả hai hiểu rằng chỉ có cách đối diện với những con quỷ trong tâm trí mình thì mới có thể thoát khỏi vòng xoáy này. Cả hai cùng bước qua cánh cửa, không biết liệu họ có thể tìm được sự giải thoát, hay liệu họ sẽ bị cuốn vào một thế giới mà không bao giờ có lối ra. Khi Nam và Hà bước qua cánh cửa, không gian xung quanh họ lập tức thay đổi. Họ không còn thấy những hình ảnh ám ảnh nữa, mà thay vào đó là một không gian tĩnh lặng, trong suốt, như thể đang lơ lửng giữa thực và ảo. Mọi thứ có vẻ quá bình yên, nhưng sự yên tĩnh này lại khiến họ cảm thấy căng thẳng hơn bao giờ hết. Bất chợt, một giọng nói vang lên, nhưng lần này không phải từ người đàn ông hay bóng đen, mà từ chính những linh hồn của quá khứ. Các ngươi đã đối diện với nỗi sợ hãi của mình, đã đến lúc siêu thoát. Nam nhìn về phía Hà, đôi mắt cô đầy nước mắt, nhưng không còn sợ hãi. Họ biết rằng mình đã vượt qua cơn ác mộng này. Cánh cửa đột ngột đóng lại sau lưng họ, nhưng lần này không có bóng tối hay hình ảnh ma quái nào theo sau. Họ bước ra, ánh sáng ấm áp chiếu rọi khắp không gian như một dấu hiệu của sự giải thoát. Lúc này, Nam và Hà nhận ra rằng sự mạnh mẽ không phải là không sợ hãi, mà là dám đối mặt với chính những nỗi sợ trong tâm hồn. Và cuối cùng, họ đã tự giải thoát mình khỏi vòng xoáy ma quái này.